Ngoài lạnh á. Ngoài lạnh quá. Nè, các nhìn thấy chưa? Có gì không? Có sơ ly đấy. Để không quá đông cam nhá. Thấy chưa? Này. Chưa được, rửa.
Cả nhà đợi mẹ nhá. Ừ. Cho vào đĩa nha. Đi. Đi nào. Ra đi. Đi. Nào. Đi rồi. Rồi, cháu lại. Rồi. Xem nào. Có chua không? Ngọt. Ngon mà nhỉ. Cấm. Con này. Thế ăn gà quá hả? Ngồi xuống, ngồi xuống. Đúng rồi, ngồi xuống. Mà hạt này. Ăn đi bạn lấy thêm. Quả to này. Đứa con đây. Ngon nhỉ. Nhả hạt ra nha. Bỏ hạt ra. Cam thích nhỉ. Con này chín hơn này. Này chín hơn để dành vô bàn. Anh nhém quả xanh đi. Thấy mẹ đưa quả chín là nhém quả xanh đi. Nhiều hạt này. 3 cái hạt liền. Ngon nhỉ. Ngồi gần lại đây. Còn nhỏ tí xíu này. Hayabusa biết ăn giống mẹ để chừa cái hạt ra hả?
Rửa cái hạt ra nhá, bỏ cái hạt đi. Ê, can đang còn mà. Đấy, ăn hết đi. Đấy.